We grieve the truth out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to live suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh. Thịnh chiến diệu pháp luân giáo đạo ngã mùng, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đắc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Tô Sư Chế Đô Ye A La Hơ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Tát Tha Tô Ya Đa Ya A La Hơ Đệ Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the Common One's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wa jin jian wen de shou qu yuan jie ru lai zhe shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable the Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, and all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Sát, Liêu Tzu, Sư Phụ Sang Rần,各位比丘尼，各位上智士，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Ngài Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. All right. Today is the 24th. The night before Christmas. The day before Christmas. Ngày nay ngày 24 tháng 12 rồi. Thế là tối nay bắt đầu ăn Giáng sinh được rồi. Tonight we can celebrate Christmas. Cool. Today is we are completing our Phổ Trí. Chúng ta đang kết thúc cái Phật thất ở tổ chức tại Rosemead, California. It's a most wonderful week. Tuần vừa rồi, tuần này tôi rất là sung sướng because I was able to share the practice with a group of very sincere cultivators. Tại tuần này có rất nhiều người tới đây sốt sắng mà tu hành với chúng tôi. Chúng tôi rất cảm ơn quý vị đã bỏ thời giờ tới, quý báu tới mà tu chung. We really appreciate your time. Who's translating? Oh, my translator is here. Chúng tôi rất cảm ơn quý vị, biết ơn quý vị đã bỏ thời giờ quý báu tới mà tu chung với chúng tôi. In particular, we like to thank all the people who work so hard and at supporting our Phổ Trí. Nhất là muốn cảm ơn những cái vị đã làm việc rất là tinh tấn để giúp đỡ cho
cái Phật thất này có thể được xảy ra. So many people put a lot of work into it. Rất nhiều người làm việc rất là mệt nhọc, khổ sở. And I want to express my appreciation, my gratitude for that. And tôi xin tỏ lòng biết ơn những cái vị hộ pháp đã giúp đỡ chúng tôi rất nhiều. And in particular, I like to thank the young people who did a good job doing the Dharma instruments. Những cái người trẻ đó đánh pháp khí rất là giỏi. We should give them a hand. Very good job. You should give all yourself a hand for a job well done. Okay. The Fuji is an important event for our temple because we advocate practicing the Pure Land Dhamma door to more quickly attain Buddhahood by either this lifetime or next lifetime. Thì chúng tôi chủ trương đề xướng cái pháp môn tịnh độ để tất cả chúng sanh có thể hoặc là giác ngộ đời này hoặc là giác ngộ đời sau, đi qua đời sau mà cái đời này giác ngộ không kịp thì về với Phật A Di Đà để mà ngài hướng dẫn cái vị tu hành. And it's important that we doing this is very important. We consider it pretty important work for everyone. Cái chuyện tu hành nó quan trọng. Chúng tôi chủ trương cái nghĩ là cái này rất quan trọng because we are taking care of our treasure, our buried treasure. Chúng ta tu hành để mà bảo vệ, để mà hoàn tất cái kho tàng báu của chúng ta. And because Shakyamuni Buddha came to our world to remind us, tại vì Đức Phật Thích Ca Bổn Sư chúng ta đó tới với cái chỗ này để nhắc lại chúng ta rằng to remind us that we all are endowed with that precious thing called the Buddha nature. Nhắc chúng ta rằng chúng ta tất cả mọi người, tất cả chúng sanh đều có sẵn có cái Phật tính ở trong đó, một cái kho báu nó vô giá. The Buddha nature is priceless. Furthermore, Shakyamuni Buddha also says that, rồi hơn nữa, Đức Phật Thích Ca còn nhắc lại rằng là we all are able. Well, we should wake up and leave suffering and attain bliss. Và xong Đức Phật còn nhắc chúng ta nữa là chúng ta phải nên thức tỉnh lại và tìm cách mà thoát ly cái khổ và đắc cái lạc. Okay, and reciting the Buddha's name, doing chant tonight is two of the major ways to do that. Thành cái niệm Phật hoặc là luyện thiền là một trong hai cái phương pháp mà quan trọng để giúp chúng ta được cái mục tiêu đó. Okay, so today we also would like to introduce all of you to the Vajra Sutra. We've been explaining the last 3 or 4 months now, and we're still on slide number 38. Và chúng tôi ngày hôm nay muốn kết duyên với quý vị tới đây tu, muốn kết duyên quý vị với cái pháp đây là pháp Kim Cang, Kim Cang. Rồi chúng tôi đã giảng từ 3-4 tháng này rồi, 3-4 tháng mà giảng được có 38 tấm rồi. Because how does it relate to our practice? Nó liên quan tới cái việc tu hành chúng ta. In order for us to uncover our Buddha nature, tại vì
Nếu chúng ta muốn tìm ra lại cái Phật tính của chúng ta đó, you have to remember that the Buddha nature is already inherent in us and is simply buried underneath a thick layer of undesirable things. Cái Phật tính chúng ta nó có sẵn rồi, và quý vị mỗi người chúng ta có đầy đủ hết sẵn rồi, và nó chỉ bị che lấp thôi bởi dưới một cái lớp rất là dày đặc. Okay, that thick layer of afflictions and false thinking. Cái lớp dày đó là gì? Lớp dày của vọng tưởng và cái lớp dày của phiền não. Okay, so in order to recover the most precious thing that we really have, thành ra nếu như muốn thực sự mà quý vị tin rằng và thực sự muốn tìm lại cái kho tàng vô báu của chúng ta đó, thì chúng ta phải tìm cách mà thọc xuyên qua, làm vơi những cái lớp dày của cái vô minh, của phiền não, của cái vọng tưởng đó. Then all we have to do is to diminish that thick layer, that layer of ignorance, affliction, and false thinking. Okay, and Buddhism, we recite the Buddha's name and do chant. Those are the two ways that we advocate to help undo that layer of ignorance. Thành cái niệm Phật hoặc là thiền là hai cái phương pháp mà chúng tôi chủ trương dùng để mà thọc xuyên qua cái màn vô minh đó. Okay. How does it help? How does it work? Làm sao? Okay. Because when you recite the Buddha's name or you do chant, hoặc là làm sao nó làm được như vậy? Khi mà quý vị niệm Phật á, hoặc là khi quý vị thiền, okay, then your afflictions or your attachments surface. Thì lúc đó những cái phiền não quý vị, những cái chấp trước quý vị, nó hiện ra. Okay? For example, you recite the Buddha's name. Ví dụ quý vị niệm Phật mà quý vị bỗng nhiên đáng lý phải ở trong cái nôi trường là niệm Phật, bỗng nhiên một cái tư tưởng nhảy lên, nó nghĩ về cái công ăn việc làm của mình. You're supposed to be reciting Buddha's name, concentrating on that, and all of a sudden a thought arises about work. You worry or your worry surface, hoặc là những cái ưu tư mà chúng ta có đó, bỗng nhiên nó xuất hiện ra. Those are evidences of your heavy attachments. Quý vị thấy không? Đáng lý đang niệm Phật mà cái tâm bỗng nhiên nó có những cái tư tưởng, những cái vọng tưởng nó nhảy ra, những cái ưu tư nó nhảy ra. Đó là cái chứng minh rằng là chúng ta có những cái chấp trước rất là nặng nề. Those are our heavy attachments. And so the practice allows you to spot those heavy attachments. Thành cái tu hành đó, nó giúp quý vị là một cái cơ hội để quý vị thấy được cái chấp trước nặng nề của mình, những cái ưu tư của cuộc đời của mình đó, mà mình nghĩ thường ngày mình lo âu đó, mình nghĩ là chuyện thông thường đó, thì bây giờ nó hiện ra một cách rõ ràng cho mình thấy rằng á, là những cái đó là nó đang làm chúng ta thiếu sáng suốt. These heavy attachments now surface to demonstrate, to prove that these worries are making us lose our clarity of mind. Okay? So the practice enables you to identify these things so that you can let go of these things. Because you can choose either to allow yourself to become,
your mind to become clouded, or you can choose to clear your head. Thành khi thấy những cái chấp trước này thì quý vị có hai cái sự lựa chọn. Thứ nhất là mình có thể tiếp tục lo âu, tiếp tục chấp trước vào những cái mình đang làm như tâm mình tối tăm, hoặc là mình quyết định rằng là những cái chuyện đó nó không xứng đáng, không có đáng để mà làm cho ta thiếu cái sự sáng suốt. Okay? If you choose to let go of the attachments, then you are undoing another layer of the ignorance that prevents you from accessing your Buddha nature. Thành nếu quý vị mà quyết định rằng muốn xả những cái chấp trước, thì quý vị lúc đó quý vị đang gọt thêm một cái lớp nữa, lớp vô minh mà khiến chúng ta không thấy được cái Phật tính. So the cultivation is basically a gradual process of eliminating these multiple layers of ignorance that prevent us from accessing our true treasure. Thành ra cái tu hành đó là một cái phương pháp rất hữu hiệu để chúng ta có thể gọt bỏ từng cái lớp của cái vô minh mà khiến chúng ta không thể nào thấy được cái Phật tánh. Okay? Because let me assure you, once you see your Buddha nature, tại một khi tôi cam đoan quý vị, một khi quý vị thấy được cái Phật tánh quý vị, okay? I assure you at that point in time, lúc đó tôi xin quả quyết với quý vị rằng you look back, all the attachments you have until then, quý vị nhìn ngược lại cho tất cả những cái quý vị nghĩ quan trọng nhất cuộc đời quý vị đó. That means, that includes your house, những cái như nhà cửa, your cars, xe cộ, your children, okay, con cái, your possessions, những cái của cải, your family, gia đình, as not as important, and not as valuable as you think it is. It is pales in comparison to the treasure you have in that Buddha nature. Những cái gì quý vị nghĩ là rất quan trọng quý vị đó, quý vị nhìn lại, so sánh với cái Phật tánh mà quý vị lúc đó quý vị thấy được, quý vị sẽ thấy rằng nó không xứng đáng tí nào ấy. That's why the Buddha says we have such a wonderful treasure that you should try to recover. Bởi vậy Đức Phật mới dạy rằng tất cả chúng ta sẵn có một cái kho tàng vô báu, vô giá mà chúng ta nên tìm lại. Okay? When you find that Buddha nature, lúc đó, lúc mà quý vị thiệt sự mà tìm ra được cái kho tàng của cái Phật tính mình rồi đó, then you become so rich, quý vị giàu có không thể tưởng được. Then you can afford to go back. Quý vị có thể quay lại. You can afford to help your family, you help your loved one, help anyone, everyone that you feel like. Lúc đó quý vị thừa sức mà thừa cái phước báo để có thể giúp những cái người thương yêu nhất của mình, bất cứ những người nào, những chúng sanh nào chúng ta muốn giúp đều có thể có khả năng mà giúp được. And that is the meaning of cultivation. Đây là ý nghĩa của cái tu hành. Okay? And the Vajra Sutra that we're discussing today, and that's probably all the time we have, since I want to open the floor to a lot of questions. Rồi cái kinh Kim Cang là một cái pháp môn mà nó dạy cho chúng ta làm sao mà gọt bỏ những cái chấp trước đó. So the Vajra Sutra, I want to introduce it to you, this concept of Vajra Sutra, because it's one of the most important Dhamma doors in Buddhism that enables you to systematically undo all those layers of attachments much more effectively than, let's say,
many more Dharma and most other Dharma doors. Thành ra cái pháp Kim Cang này là một cái pháp môn mà nó giúp cho quý vị có một cái phương pháp để mà gọt bỏ những cái chấp trước này, xả bỏ những cái chấp trước này, để quý vị có thể thấy được cái Phật tánh của mình. Okay? This is one of the most famous Dharma doors, very popular within Buddhism as well as outside Buddhism. Cái Kim Cang này, cái pháp Kim Cang này là một cái pháp môn rất là nổi tiếng trong Phật giáo, và ngay ngoài Phật giáo cũng rất nổi tiếng. Because the principles contained within this Dharma door here are very, very profound. Những cái giáo lý mà được nằm trong cái kinh này đó, nó rất là sâu xa, and it's limitless. Nó vô tận, ý nghĩa nó vô tận, and that's why I thought I would introduce this concept to you so that we plant some seeds for you. Thành bởi ngày nay tôi muốn dùng cơ hội này để giới thiệu quý vị cái quan niệm tên là kinh Kim Cang, để giúp quý vị trồng những cái chủng tử, so that to help you plant these seeds that eventually will facilitate your uncovering your Buddha nature. Để trồng cái chủng tử để giúp quý vị trong tương lai, khi mà chủng tử nó thành thục, nó chín, thì quý vị có thể thấy được cái Phật tánh của mình. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. I was wondering, how do you practice the Vajra Sutra as a Dharma door? Ông này muốn thấy Phật tánh à? He want to see your Buddha nature right away, right? Why wait? That's a good question. Bây giờ nói về cái Phật tánh, mà muốn thấy Phật tánh thì làm sao để mà dùng cái kinh Kim Cang này để mà thấy Phật tánh? You go through this sutra is wonderful in that it points out where our attachments are. Cái kinh này nó quan trọng tại vì nó nêu ra một cách rõ ràng, mô tả một cách rõ ràng cho quý vị thấy là những cái chấp trước, mà những cái loại chấp trước mà khiến chúng ta không thể nào thấy được cái Phật tánh. It points out, it identifies the types of attachments that prevent us from realizing or from seeing our Buddha nature. Okay? So as you go through this, as we go through explaining the sutra here, you will learn to identify these types of attachments, so that if you can let go of these attachments, then you are closer to seeing your Buddha nature. Thành ra khi mà nghe những cái kinh này, kinh Kim Cang này, thì quý vị nghe những cái giáo lý, nghe cái sự mô tả của những cái loại chấp trước, những cái loại vô minh chúng ta có, mà chúng ta không nghĩ là, không ngờ đó là vô minh, đó là tai hại cho mình. Thành ra mà thấy được như vậy thì mà có thể xả những cái chấp trước đó, thì quý vị càng tới gần hơn vào cái Phật tánh của mình. Okay? Any other questions? Yes. Did I see my Buddha nature? If I see my Buddha nature, nếu mà tôi thấy được cái Phật tánh của tôi đó, okay. Why is it? How is it important to you? Nếu hỏi tôi như vậy, nếu hỏi tôi thấy Phật tánh của tôi rồi, thì cái đó nó liên quan gì tới, nó quan trọng gì tới với quý vị? Motivation. Okay. Như vậy thì có what's motivation in Vietnamese? Where's my translator? She's gone too, huh? I have a Chinese translator, now I lost a Vietnamese translator. Motivation, khuyến khích, đúng không? Khuyến khích không? So it has motivational purposes. Okay. Now, absolutely. What you want to do is, in terms of motivations, is that you want to
you want to find a way to get there quickly, to see your Buddha nature quickly, to uncover your treasures quickly. Có cái khuyến khích để quý vị tìm được con đường và tìm được cái Phật tánh, cái kho tàng vô giá của quý vị càng sớm càng tốt. Then I can assure you that if you follow my instructions, you too will uncover your Buddha nature. Thành nếu như vậy thì tôi có thể nói quý vị, nếu quý vị mà thật lòng mà tin tôi, tin cái lời hướng dẫn của tôi, thì quý vị cũng sẽ thấy được cái Phật tính. Okay? It doesn't matter whether I see my Buddha nature or not, but I can assure you that the path that we're leading you here is the path that will uncover your Buddha nature, as many others have done so. Thành cái con đường mà qua cái kim cang này là con đường mà nhiều người đã từng thấy cái Phật tánh rồi. Okay? Does that answer your question, or are you still unhappy? So the answer is yes? The answer is maybe. Câu hỏi là thấy chưa? Thì tôi nói có thể thấy rồi. Why is that? Tại sao phải trả lời như vậy? Here's why the answer cannot be. You cannot give a straight answer. Thường người ta hỏi tôi, học trò thích tới hỏi tôi, tại tôi trả lời rất là thẳng thắn. Hỏi gì tôi nói này. Mà ngày hôm nay có một người tới lần đầu tiên mà hỏi tôi mà tôi trả lời thẳng thắn không được. My practice is to give you straight answers, to shoot straight. I'm a straight shooter, and so this is the one of the few times where I cannot give you a straight answer, because if I do, it will be misleading. Tại vì nếu tôi trả lời thẳng thắn thì quý vị thì nó tạo có sự hiểu lầm. Okay? Hiểu lầm chỗ nào? Number one, you will have the impression I'm boasting. Thứ nhất, quý vị hiểu lầm là tôi đang khoe khoang. Okay? Suppose if I see my Buddha nature, I say, yes, I see it, I saw it, then I'm bragging. There's potential, you could possibly think I'm bragging about it. Nếu mà tôi thực sự tôi thấy được cái Phật tánh tôi rồi, mà tôi nói, tôi thấy rồi á, thì mà tôi nói, tôi xác nhận như vậy thì có người sẽ nói là ông thầy này, ông khoác lác. Chuyện thứ nhất. Okay? When you're a teacher, the last thing you want to do is to come across as boasting about your knowledge. Một người thầy không bao giờ khoe khoang cái sự hiểu biết của mình. Okay? Thành trả lời vậy không được. Number two, chuyện thứ nhì. Once you see the Buddha nature, một khi quý vị thấy được cái Phật tánh mình rồi, okay, let me give you a hint of what it's like. Cho quý vị thấy cái Phật tánh mình là sao. When you see the Buddha nature, when it's time for you to see that Buddha nature, khi mà thấy Phật tánh nó rồi, okay, then at that point in time, at that time, you see that there's nothing there. Khi mà quý vị thấy cái Phật tánh nó rồi thì quý vị sẽ thấy là nó không có gì hết. Hoàn toàn không có gì hết. There's nothing there. Can you picture that? Quý vị có thể tưởng tượng được như vậy không? Because right now, in your mind, everything that you can think of has a description. Tại vì hiện bây giờ tất cả những cái gì mà quý vị có thể tưởng tượng được á, nó có một cái hình tướng, nó có thể được mô tả. Am I correct? Right? In all of your minds right now, I'm pointing at all of you right now. Whatever you can think of, it can be described. Okay? Tại vì tôi nói tất cả những cái gì mà quý vị có thể tưởng tượng được bây giờ đó,
có thể mô tả nó được. Đúng không? Am I correct? Anyone disagrees? Raise your hands, please. Có người nào không đồng ý giơ tay cho tôi coi. Bất cứ cái gì quý vị nghĩ được đều có thể có một cái đều có thể được mô tả. Right? Agree? Anything you can think of had a description. Đúng không? However, when you see your Buddha nature, it cannot be described. Khi mà quý vị thấy được cái Phật tánh đó, nó không thể nào diễn tả được. At that point, why? Because there's nothing there. Nó không có gì ở đó hết á. And it's everything there. Nó vừa không có và nó cũng là có hết tất cả. Sounds confusing? Thấy khó hiểu không? Nó có mà nó cùng đồng thời nó cũng không có nữa. It's called double talk in Buddhism. Nói hai miệng. Nói bên hai môi, bên Phật giáo. Okay? Có mà không có. It's there and yet it's not there. Okay? So, if you say, I see my Buddha nature, is it there or isn't it there? Thành khi mà thấy Phật tánh rồi, người ta hỏi mình thấy Phật tánh rồi, thì cái người mình tự hỏi mình, cái Phật tánh qua thử, nó có hay là nó không có? Mình trả lời cái nào bây giờ? How are you going to answer that? Huh? What? Part-time Buddha. Okay, so therefore, the answer is that because there's nothing there, okay, then once you see the Buddha nature, you never tell anyone you see a Buddha nature. Because if you do, then you haven't seen a Buddha nature yet. Does it make sense to you? Tại vì nó không có thể mô tả được. Những người, khi mà cái người mà thấy được cái Phật tánh của mình á, cái người đó thấy không có gì hết á. Thành khi mà làm sao trả lời người ta bây giờ? Ta hỏi mình thấy Phật tánh chưa? Nói, nếu mà nói có, thì cái người mà nói có, tôi đã thấy Phật tánh rồi á, thì cái người đó chưa thấy Phật tánh. You see, if I tell you, I saw that my Buddha nature, and the Buddha nature is zilch, is nothing there, then I'm lying. Như vậy tôi đang nói láo. Đúng không? Nếu thấy Phật tánh á, thấy Phật tánh không có gì hết, làm sao nói là thấy nó được? If there's nothing in the Buddha nature, how can you say you see the Buddha nature? That's why you can't answer the question. Bởi vậy tôi tránh trả lời được, tại vì không thể nào trả lời được. Okay? Any questions? Any other questions? Ai có không? Yes. He says that when you see the Buddha nature, then you see it, and you can't express it. There are things so precious that's beyond description. Có những cái mà nó quý báu, nó vô giá, nó độ không thể nào nó diễn tả nó được. Vì vậy nó gọi nó vô giá. It's priceless because it cannot be described. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? All right. Không ai thắc mắc gì nữa hết. Anyone has any other questions or anything I'd like to bring up? Có ai có muốn hỏi cái câu hỏi gì khác, hoặc là có muốn bàn về cái chuyện gì, mình có thể đem ra mình nói chuyện. Phật thưa thầy, thầy người mà thấy Phật tánh là đã đoạn từng phần vô minh, là toàn phần vô minh? The question is, when you see the Buddha nature, have you severed all ignorance or some ignorances?
Seeing the Buddha nature refers to the ability to certify to first ground Bodhisattva or higher. Nói cho rõ ràng, tại vì có những cái phần mà có thể mô tả được. Nếu mà nói về cái Phật tánh đó, thì không thể nào mô tả nó được. Nhưng đều có thể mô tả được cái cảnh giới của cái người đạt Phật tánh. Thành câu hỏi nó không trả lời câu hỏi nó được, tại vì câu hỏi nó không trả lời được, nhưng đều có thể những câu hỏi khác có thể trả lời được. Như câu hỏi vừa rồi đó là cái người mà thấy Phật tánh là có người ra sao? Ok? Cái người thấy Phật tánh chỉ có người đó biết thôi, không ai biết hết. Nhưng đều nói về cái tổng quát, cái người có Phật tánh nó có những cái trình độ. So to see the Buddha nature as it refers to different levels. To see the Buddha nature refers to you have to be first ground Bodhisattva or up. Thành những cái người mà thấy Phật tánh á, những cái người rất nhiều người thấy Phật tánh. Những người thấy Phật tánh á, có thể là người xuất gia, cũng có thể người tại gia. For example, there are a lot of people who have seen the Buddha nature already. Okay? Có rất nhiều người tôi biết đã thấy được Phật tánh rồi. I know a lot of people who have seen the Buddha nature. Okay? They're both left home people as well as lay people. Họ trong hàng người xuất gia cũng như trong hàng người tại gia. Okay? Many of them are here in this country. Có rất nhiều người ở xứ Mỹ Quốc này. Okay? And these people here belong to a class of people, of cultivators. Đây là những cái người tu hành. Okay? Mà họ đã chứng đắc được sơ địa hoặc là cao hơn. And they certify to first ground Bodhisattva or higher. Okay? There's quite a good number of them in this country. Có rất nhiều người như vậy. Okay? So we're very fortunate. Chúng ta rất là may mắn có những người như vậy. Thành câu hỏi. So the answer to the question is this severing of the ignorance and all of it or some of it? This is the question that comes from someone who only reads from the books. Đây câu hỏi của một người chỉ đọc sách thôi, không hiểu cái ý nghĩa của mấy cái đó. They don't know what the books really mean. But cái Phật giáo, kinh Phật giáo này mô tả những cái trường hợp như vậy, nhưng đều họ không cố ý là không nói rõ cái sự liên can giữa những cái liên hệ với nhau. Thành ra cái câu hỏi này nó là dành cho những người chỉ đọc sách thôi mà không hiểu được câu hỏi, cái ý nghĩa của câu hỏi luôn nữa. So the question is from someone who only reads it from the books, who doesn't really quite understand what she's asking about either. Okay, but that's okay. That's okay. That's why you need to have a teacher to guide you through these steps. Thành ra cái nó không quan trọng đó. Quan trọng là quý vị cần gặp một cái người minh sư để hướng dẫn quý vị qua cái con đường để mà đoạn những cái để chứng những cái cảnh giới này và thấy được cái Phật tánh. And then your clear eyes, bright eyes advisor, good knowing advisor will be able to guide you and enable you to see your Buddha nature. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Yes. Kiến khánh khởi là khởi tu, đúng rồi. Okay. Another question. There are some Chan masters who say you see the Buddha nature and then you begin to cultivate. And other Chan masters say see the Buddha nature and certify to Buddhahood. So what's the difference? I don't know. Tôi không biết được. Hỏi nó khó quá. You shouldn't ask too many hard questions. Mình đợi Lớp Thiền hỏi được không?
Can we wait until we do the chant and then ask this question? Okay, does anyone know? Có ai biết không? Here again, it refers to some very often misunderstood concepts about Chan and Buddhism. Đây là câu hỏi nêu ra rất là hay. Tại vì câu hỏi này là rất nhiều người có sự hiểu lầm. Tại vì đọc sách mà không cái miếng sách nó không rõ ràng. I hesitate to explain it to you because if I do, other people will also imitate my explanation, and then more people will be misled. Nhiều khi tại cái Phật giáo nó sâu xa dễ sợ lắm. Thành ra cái chữ đó, những cái ngôn ngữ đó nó không thể nào diễn tả một cách rõ ràng được cái ý nghĩa của Phật. Cái Phật bên Phật pháp là quý vị phải tu, quý vị tự hiểu lấy thì thấy được cái sự thật sau cái lời nói, trong cái chữ nghĩa. In Buddhism, you need to practice, you need to put into practice so that you yourself understand the meaning behind the words. Okay? So, for the people, there are a lot of people who research extensively. For example, Thomas's teachers and colleagues. Có những người ta nghiên cứu về Phật pháp rất rõ ràng. Chẳng hạn như những cái vị giáo sư trong trường đại học, like the professors at universities, they're very, very well versed in the concepts and the terminology. Họ hiểu những cái danh từ, họ hiểu những cái giáo lý rất rõ ràng về Phật giáo. But they do not understand the meaning behind the words. Nhưng điều họ chưa thấu đạt được cái ý nghĩa của những cái chữ nghĩa đó. For example, ví dụ, not only for the academians where Thomas comes from, you still see yourself an academian or what? I don't really identify with that label. But okay. There is a concept where you read it everywhere. Chẳng hạn như mình, tại vì câu hỏi tụi mình mới nói ra nới rộng hơn tí, tại mình thoải mái một tí đi. I think it's okay to relax a little bit because if I reveal a little bit of the secret, it's okay too, because then people will awaken to the fact that there is more to it than simply reading books on Buddhism. Mình nói rộng ra một tí để người ta hiểu rõ hơn về những cái quan niệm về Phật giáo. There's a concept where see the Buddha in nature and become a Buddha. Hẳn như kiến tánh thành Phật là một cái câu mà rất thông dụng. And yet no one quite understands. Most people don't quite understand what it means. Nhiều cái câu nó là giảng gì như vậy, nhất bên Thiền tông nó là kiến tánh thành Phật, mà thiệt ra rất ít người hiểu cái ý nghĩa là sao. Only the people who are enlightened understand what it means. Those who are not enlightened yet, they don't know what it means. Những cái người mà giác ngộ rồi á, mấy người mà thấy được thấy cái Phật tính rồi, hiểu ý nghĩa là cái gì. Mà cái người chưa thấy được á, không hiểu là cái gì hết á. Thành những cái người mà chưa thấy được á, cái câu nó quá cô đọng để thành ra ít người hiểu được, thành ra những cái người không hiểu được mà bịa chuyện ra thì nó lộ ra ngay lập tức. So those people who haven't seen a Buddha nature that yet, they try to explain that, and they reveal that they reveal the flaw, they reveal that they haven't quite seen it yet. Okay. Cái ý nghĩa của cái kiến tánh thành Phật á, có nghĩa rằng á, là quý vị
thấy được cái Phật tánh, thì lúc đó quý vị thấy được Phật. It means that if you see the Buddha nature, then you see the Buddha. What is the Buddha? Phật là gì? You see the truth. Quý vị thấy được cái sự thật. There's a first time in your life where you are able to have a glimpse of the truth that you weren't able to see before. Đây là lần đầu tiên mà quý vị nhìn thấy được cái sự thật mà trước đó quý vị chưa thấy được, không thể nào thấy được. Thì lúc đó, at that point in time, you become a Buddha, quý vị thành Phật. Thành Phật nghĩa là sao? What does it mean becoming a Buddha? You become true. Quý vị thành chân thật. Cái Phật đó có nghĩa là chân thật. Mình trở về lại với sự thật. You are reunited with your true self. Okay? It's not meant to say that you become a big shot. Người ta đọc thường nó đọc cái câu đó có nghĩa là ta nói kiến tánh thành Phật, có nghĩa là bỗng nhiên mình thành một cái người rất là quan trọng, một người tên là Phật, một người đó là rất là cao quý. Không phải ý nghĩa không phải như vậy. Ý nghĩa có nghĩa là quý vị trở thành chân thật. It really means you become true. You no longer pursue the false. Quý vị thấy được cái sự thật, thành quý vị không thèm chạy theo cái giả nữa. You no longer pursue the false. That's what it means. You are pursuing the false. Quý vị đang chạy theo cái giả mà không biết. You pursue. Quý vị đang chạy gì? You pursue after money. Chạy theo tiền. You pursue after love. Chạy theo tình thương. You pursue after sex. Quý vị chạy theo cái tình dục. You pursue after food. Chạy theo đồ ăn. You pursue after sleep. All those are false. They confuse you. Những cái đó nó làm quý vị bị tối tăm mà quý vị không biết. Khi quý vị thấy cái Phật tánh rồi, when you see the Buddha nature, you see the truth, therefore you are no longer confused by all those things. Khi quý vị thấy Phật tánh rồi, thì làm sao quý vị thấy sự thật rồi, thì làm sao mà quý vị còn có thể bị cái giả nó che mắt quý vị được nữa. Đó là ý nghĩa của thành Phật. That is the true meaning of becoming a Buddha in that phrase. I bet you no one ever explained it to you before like that. Any books. Tôi cam đoan quý vị, không có cuốn sách nào mà giảng quý vị như vậy hết. Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Okay, rồi. So that's about seeing the Buddha nature, seeing the nature and becoming a Buddha. Đó cái phần của cái câu kiến tánh thành Phật. Ý nghĩa là như vậy đó. Okay. Là mình thấy được mình trở thành chân thật. You become true. Okay? In other words, when you become true, actually you are able to access your priceless Buddha nature. Lúc quý vị thành chân thật như vậy là quý vị đã có cái khả năng để tìm được cái Phật tính vô báu của mình, vô giá của mình. Okay? And therefore, you are
it's easier for you to undo the rest of your temptation. Thành ra lúc mà quý vị tới cái cảnh giới đó thì quý vị những cái mà chấp trước quý vị có đó, ok, quý vị bắt đầu gỡ một cách dễ dàng hơn. At that point in time, you're able to undo your attachments more easily than before. Okay, and that is meant by seeing the Buddha gì đó, có phân trước là gì hả? Khởi tu phải không? Kiến cánh khởi tu. Okay, so see the Buddha, see your nature and begin to cultivate. That's the meaning of the second phrase. Đó là ý nghĩa của câu thứ nhì. Một khi quý vị thấy cái Phật tánh rồi thì khởi tu. When you see the Buddha nature, you begin to cultivate. What does it mean? Okay, you only begin to see a glimpse of the truth. Quý vị mới bắt đầu thấy sự thật thôi. Okay, nhưng cái tạp khí nó còn nhiều, but your habit energies are still a lot of them. It's just like this. Ví dụ, cho quý vị cái ví dụ như vậy. Tại sao phải khởi tu? Why you need to begin to cultivate? Okay, it's like, let's say your Buddha nature is like this mouse, chẳng hạn như cái Phật tánh quý vị là giống như cái con mouse này. Okay, nó bị dơ. There's like a mouse here is covered by dust. Okay, khi quý vị kiếm cánh thành Phật, when you see the Buddha nature and certify and become a Buddha, actually what happens is you clean up this corner of the mouse. Đây gọi là kiếm cánh thành Phật. Okay, you cultivate. When you get to the point you see the Buddha nature, the first time you see it, you see the mouse. The rest is covered by dust. Okay, this is all you see at that point in time. Lúc mà quý vị đang tu, trước khi mà tới đó, quý vị không thấy được cái con chuột này. Vì quý vị tu đúng phương pháp thì quý vị bắt đầu thấy được cái góc của con chuột này. Okay? Đó là lần đầu tiên. This is the first time you see the truth. Thế rõ không? Khi mà thấy cái này rồi á, mình biết cái này nó vô giá rồi á, thì mình làm cái gì? Mình làm lơ được hả? Once you see this is priceless thing, are you gonna let go? Quý vị bỏ nó không? You go back to whatever you were confused about before. Thấy cái con tàn này rồi, quý vị có thể dừng dưng quay lưng bỏ đi được không? Đó tham. Then you become greedy for more, right? And that's when you begin to cultivate. Đó mình mới bắt đầu tu. Tu để làm gì? Want to see the entire thing. Để thấy hết tất cả kho tàng của mình. Đây là kho tàng mình nên có. Đó là khởi tu. That is beginning of cultivation. Because then, if you realize this is the most precious thing you can have in your entire life, lúc đó quý vị thấy rằng, mới hiểu rằng cái kho tàng này là cái mà quý báu nhất mà quý vị có thể có được, thì đương nhiên lúc đó quý vị không còn muốn làm gì nữa hết, ngoài ra khám phá hết tất cả kho tàng của mình. That's when you realize that you devote your life to make sure you uncover the rest of your treasure. That is cultivation. Begin to cultivate. Hiểu chưa? Yes. Not quite. Nó cũng có nhiều khía cạnh lắm, mình nói dạng cái phần nó hơi khó. Đại khái, it's many aspects of the question. The question is what about sudden and gradual? And the two kinds of sudden and gradual. Có hai cái loại tìm và đốn. Thành bởi cái Phật pháp nguy hiểm lắm. Bởi những cái người mà đọc sách đó, người ta không hiểu được. Thành ra mấy tổ sư đó, cố ý như vậy, giảng kinh mà giảng pháp mà giảng như vậy thôi, chỉ nói như vậy thôi và tìm mà đốn thôi, để những cái người mà thiệt sự
chưa tiệm mà cũng chưa đốn nữa. Lúc mà giảng những cái đó, họ giảng tầm bậy tầm bạ, người tổ sư cười kha kha. Cái này nó xạo dễ sợ. Thành mấy người tổ sư tới cười với nhau thôi. Rồi quý vị không biết, quý vị nghe, thầy bữa này giảng hay quá. Gradual and certain has a different meanings, and the reason that the patriarchs don't explain these in great details is because one of the reasons is that to see the many fake teachers, teachers who don't understand, but they try to explain it, and the way they explain it reveal their stupidity. That's why a lot of even though the Chan teachings are extensive, but it's nowhere near that the way it should be. Mặc dù những sách thiền trong cái Phật giáo đầy hết, rất là nhiều. Nếu quý vị có thể đọc hết tất cả những cuốn sách đó, mà cũng có chỗ nào nó giảng nghĩa giữa đốn với tiệm như vậy. It's nothing is going to explain to you gradual and certain like the way it is. Okay. Đại khái những cái người mà không biết về tiệm với đốn nghĩa là sao? Let me explain gradual and certain in generality for the people who don't know. It is believed that gradual is that you cultivate until you become enlightened. Theo cái quan niệm thường là mình đi từng bước để mà tới mục tiêu gọi là tiệm. Gradual meaning you progress gradually to your goal. Okay? Đó là tiệm. Gradual means it's step by step, từng bước. Okay? Certain means you leap. Đốn có nghĩa là quý vị nhảy cò. Okay? Nhảy băng qua. Okay? So that's what it means. Như vậy, tại sao có điểm, tại sao có tiệm, tại sao có đốn? So why is it they're gradual and why is it they're sudden? Okay. Again, I'm not sure I should explain this too much to you, but time is running out. So maybe we could postpone it until next year. Thì giờ sắp hết rồi. Chắc là mình sang năm mình giải tiếp được không? You have to come back next year. Okay? This is important. Trust me, it's worth coming back next year. Tôi cam đoan cái gì sang năm quý vị trở lại cũng xứng đáng lắm á. Because you know, it's not clearly explained in all the books I read. Tôi chưa đọc cuốn sách nào mà giảng những cái chuyện tìm mà đốn như vậy hết á. Okay, let me explain this to you. Thôi bây giờ kệ mình gọi là mình làm ngày xưa đi ha. Mình nói để sang năm quý vị trở lại để mà còn nói nhiều hơn nữa. So I don't want to leave you suspended for a year. So I explain it to you. Okay? Được không? Or would you rather come back next year? Hay là muốn sang năm trở lại? Dạ. Here's what happens. Truthfully, there's no certain. Sự thật nó không có đốn, mà chỉ có tiệm thôi. It's only gradual. When you think about it, nếu quý vị thật sự mà nghĩ chỉ có tiệm thôi, không có đốn đâu. Think about it. Logically, suy nghĩ lại cho coi. Đúng không? Mình muốn đi từ chỗ này đến chỗ khác, mình phải bước. Đúng không? The natural process of getting to somewhere is by taking steps. Right? That's the basis of getting somewhere. Muốn đến ở đâu á, mình phải đi. Phải dùng công mà đi. Okay? You need, so the process is gradual. Thì tất cả những gì mình làm á, đều phải gọi là tiệm hết. Right? Everything is gradual when you think about it. Okay? Then why is there certain? Tại sao gọi là có đốn? Yeah. Thầy có nghĩ đốn là để chỉ cho lý. Ví dụ như thầy giảng thì hiểu ngay nó là cái lý. Nhưng mà muốn mà đạt cái lý đó thì phải dùng cái
Cái lý do mà quý vị có cái đốn là tại vì kiếp trước quý vị đã hiểu rồi. One way to explain sudden is that the reason you suddenly understand right now is because you understood before. In prior lifetimes. Kiếp trước đã từng tu rồi. Kiếp trước quý vị đã đi từng bước rồi. Let me explain one way to explain gradual and sudden for you. Kiếp trước, before, in prior lifetime, you were taking steps already. We were making progress. Quý vị đang đi, quý vị đang tu, đang tiến bộ tới một trình độ nào đó rồi. Sau đó, chết, and you die. Why? What's so funny about it? Cái gì đáng cười đâu. Okay? You made this far. You made it this far already. And then you ran out of time. Cái cuộc mạng, còn mạng sống con người mình nó cuộc lắm. Tại mình tới đó rồi, mình hết thì giờ rồi. Thì kiếp sau nữa mình gặp lại cái pháp này. Thì lúc đó, cái đốn là bụng như mình nhớ lại. Mình hiểu cái này. Cái đó nhờ hiểu được tại mình đã từng hiểu rồi. Mới gọi là đốn. So, before you made it that far, but you ran out of time, and so you die. And the second time around, the subsequent times, you encounter the Dharma, and all of a sudden you leap to that same point because you were there before. That's called sudden. Thành thử tôi mới nói là không thể nào có đốn mà không có tiền được. That's why it is that there is no sudden without gradual. The sudden here actually is a result of gradual cultivation beforehand. Tại cái đốn ngày hôm nay có là tại vì mình đã từng tu tiệm rồi, từ từ rồi. Case in point, so the bottom line, thành chung quy nói là gì? When you cultivate, nothing is lost. Nói cách khác, khi quý vị tu đó, không có cái gì nó phí hết, phung phí hết. Không bao giờ phung phí khi mà tu hành hết. When you cultivate, you will not waste it. Không bao giờ phí. Whereas if you don't cultivate, ngược lại quý vị không tu. Let's say you spend time instead of reciting Buddha's name, thay vì niệm Phật, you spend time working hard and make a lot of money. Quý vị thay vì niệm Phật, quý vị bỏ thì giờ ra làm việc, làm rất nhiều tiền. When you die, you cannot take the money with you. Khi quý vị chết đó, cái tiền đó quý vị đem theo không được. Ngược lại, khi quý vị tu đó, những cái trình độ mà quý vị đạt tới đó, nó sẽ có đó đời đời, không bao giờ mất hết. Một ngày nào đó quý vị sẽ đốn lại. So if you cultivate, you reach a certain level of attainment, it's always there for you. That's when you reach sudden attainment in the future. Đó là sự khác biệt giữa đốn và tiệm đó. Okay? So that's how I explain gradual and sudden. Okay? So, so that's the thing about cultivation. Cultivation. It may not seem to make a lot of sense to a lot of people because you have more important things to worry about, more important things to pursue. Thành ra cái tu hành nhiều khi nó đối với rất nhiều người nó không quan trọng lắm, tại vì cái vì có tin rằng có những chuyện quan trọng hơn nữa phải lo. If all you have to remember, chỉ cần nhớ rằng cái thì giờ cái việc đầu tư vào cái chuyện tu hành đó nó không bao giờ nó phí hết. Whatever you invest in your cultivation, when you come to cultivate for 5 minutes, we bỏ 5 phút thôi á, just to let's say recite the Buddha's name, cứ bỏ 5 phút niệm Phật thôi chẳng hạn. Okay? Thì cái 5 phút đó là nó tạo những cái phước báo mà quý vị có thể có sau này, có thể dùng sau này.
trong những cái đời tương lai. You spend 5 minutes reciting Buddha's name a day. Okay? You create blessings for yourself you can use in future lifetimes. You spend 5 minutes making money, you can only use this lifetime. Quý vị bỏ 5 phút mà làm ra tiền đó, thì có thể xài được trong kiếp này thôi. Kiếp này xài không hết ta ráng mà chịu. Ok? Ngược lại cái 5 phút quý vị bỏ ra để mà tu, để mà niệm Phật, để mà làm một cái công việc tu hành đó, thì nó sẽ có đó cho quý vị rất nhiều kiếp sau này. Đem đi được. So that stays with you. That 5 minutes of cultivation, you invest in cultivation, stays with you. Lifetime after lifetime. You won't lose it unless you use it. Okay? You take it with you upon your death. Thành cái tu hành đó, những cái phước báo quý vị tạo ra đó, nó luôn luôn nó đi với quý vị. Yes. Worse than that, because if you like say earn a lot of money and you're also depleting your blessings, which you won't have access to again in the future. Well, that's not scare people away. Okay? But you can also make the argument that they make a lot of money, so they withdraw from the savings. Okay? But smart people like Warren Buffett or Bill Gates, they make a lot of money and they invest that. They plow it back into charity work. They plow it back into lofty pursuits. Then they're coming out ahead. So you can't generalize in that way. Okay? All right. 2 more minutes because we need to end so that we can wrap it up and go watch the TV. Mình phải có 2 phút rồi mình phải kết thúc để mình đi coi TV. It's a very important thing to do. Có chuyện rất quan trọng phải đi coi TV. Now we need to go see the TV, watch TV now. We have 2 celebrities. Có 2 cái vị nhân vật nổi tiếng. Okay? So let's wrap it up. Thôi mình ngừng lại đây nha. Always continue next year or you know, next time. Lần sau mình sẽ nói chuyện tiếp. Okay? Thank you all. And thank you for coming to our Phổ Chi. And tôi xin cảm ơn quý vị đã tới tham dự cái Phật thất tuần vừa này. Okay? Now we do the transference to help others obtain rebirth. Help our Dharma, our practice is to help others improve their lives a little bit. Cái công việc tu hành chúng tôi là mục tiêu cuối cùng là khi tu hành xong rồi là giúp đỡ những người khác để cho cuộc đời họ lên hương hơn một tí. Okay? Đó là ý nghĩa của cái việc làm và 15 phút sau. That's the meaning of the next 15 minutes of practice. Tonight we begin a chant chi at 9 o'clock. 9 giờ tối nay mình bắt đầu cái thiền thất. All right, let's wrap it up. Let's do it quickly because we do not want to miss the TV program. Very important TV program. Okay? And we need to translate from Vietnamese into English for our non-Vietnamese speakers and Chinese as well. Mình không thể nào trễ được tại vì 2 giờ, đúng 2 giờ là bắt đầu. Thành mình phải quay TV xong rồi phải dịch ra tiếng Anh với tiếng Hoa để cho người ta theo dõi. Okay? May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the 4 kinds of kindness above, fading the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss.
Okay, please turn to page 38. We to help send people to the Pure Land. Mình mở ra trang 38, hồi hướng công đức để giúp người ta đắc được vãng sanh về Tây phương cực lạc.